Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 129, sau khi đi tới lôi đài, Thạch Hạo đã liền một hơi đánh bại 5 tên thần hỏa cảnh và lấy đi 5 miếng cốt phủ khiến tất cả phải khiếp sợ. Sau đó, khi đã không còn đối thủ, Thạch Hạo cũng liền phóng người đi trở về Thánh Sơn, nơi Gia Gia mình đang bế quan tu luyện. Ở tại bên ngoài, sau khi 5 tên thần hỏa cảnh đồng loạt bỏ mạng, Tần Trường Sinh biết chuyện thiếu niên ma vương ra tay thì rất tức giận. Còn những người khác nhìn qua lăng kính, tất cả lại xôn xao bàn tán về thiếu niên ma vương này. Thế nhưng ai cũng không thể làm gì được. Nhìn Gia Gia đang đắm chìm trong cảm ngộ, Thạch Hạo vẫn lặng lẽ quan sát. Và rốt cuộc, sau một đoạn thời gian, Đại Ma Thần cũng kết thúc lần bế quan. Thân thể từ từ hạ xuống, thần hỏa trên người ông cũng dần dần thu liễm. Đến khi tỉnh lại, ông liền nói cho Thạch Hạo biết những gì mình cảm nhận được. Nghe vậy, Thạch Hạo mỉm cười gật đầu, sau đó lấy ra thịt của chân hống và đám hung thú mình vừa lấy được, anh ấy cùng Gia Gia bắt đầu đánh chén. Cũng vì thế, bên trong tòa Thánh Sơn, mùi thơm đã tràn ngập nơi này, khi bé thỏ chạy qua, nó đã ngay lập tức bị mùi thơm hấp dẫn. Bởi vậy, nó đã liền chạy vào bên trong, hít một hơi thật sâu, vẻ mặt nó vô cùng sung sướng. Còn Thạch Hạo và Gia Gia nhìn thấy bé thỏ, hai người liền rủ nó vào ăn cùng. Và tất nhiên, bé thỏ cũng không từ chối. Nhanh chóng hóa hình, nàng cũng liền tiến tới nồi thịt thơm ngon. Cứ thế, vốn bé thỏ chỉ ăn chay, thế nhưng gặp Thạch Hạo, nàng đã bị tha hóa. Chỉ trong phút chốc, ba người cùng nhau vui vẻ đánh chén hết nồi thịt. Sau đó, khi đã cơm no rượu say, Thạch Hạo nói với Đại Ma Thần và bé thỏ mình sẽ bắt đầu bế quan, bởi vậy cần hai người hộ pháp. Nghe vậy, hai người kia cũng liền gật đầu đồng ý, và rất nhanh lấy ra một miếng cốt phù, Thạch Hạo cũng liền ngồi xuống tiến hành cảm ngộ. Thời gian qua đi, sau khi Thạch Hạo bắt đầu rơi vào trạng thái nhập định, từ trên trời cao, một luồng lôi điện mạnh mẽ đã liền phóng xuống. Thần hỏa rất nhanh đã bao trùm lấy cơ thể anh ấy, khiến nơi đây như sáng bừng bừng bởi một màu vàng chói lóa. Càng lúc, Thạch Hạo lại càng chìm sâu trong cảm ngộ đạo pháp của mình. Ở bên ngoài, ánh vàng cũng không ngừng lưu chuyển. Và rốt cuộc, sau một hồi, Thạch Hạo cũng dần hoàn thành cảm ngộ, thu liễm lại thần hỏa, Thạch Hạo thân thể cũng dần rơi xuống. Sau đó, hai mắt mở ra, anh ấy liền tỉnh táo trở lại, cảm nhận được những biến hóa sau khi nhập định, Thạch Hạo vô cùng vui sướng. Thế nhưng, ngay khi Thạch Hạo tỉnh lại, anh ấy cùng bé thỏ và Đại Ma Thần đã ngay lập tức được truyền tống tới một tòa cổ điện tràn ngập khí hỗn độn. Nhìn chuyện xảy ra trước mắt, ánh mắt của cả ba đột nhiên có chút khác lạ, bởi vì họ nhìn thấy trước mắt mình một đám người đang lao về phía trước. Sau đó, tất cả đồng thời tiến tới tranh đoạt một bộ chiến y được bao phủ bởi thạch anh. Thế nhưng khi bọn họ bàn tay vừa chạm tới, khối thạch anh kia đã liền nổ tung, lập tức chấn bay tất cả đám sơ đại kia ra xa, thân thể bị thương không nhẹ. Thế vậy, Thạch Hạo cùng Đại Ma Thần và bé thỏ hiểu nơi này rất nguy hiểm, bởi thế ba người đã liền cùng nhau đi thăm dò nơi này một chút. Rất nhanh, ba người đã tìm thấy rất nhiều đồ tốt, vàng bạc châu báu, tất cả không thiếu thứ gì. Bởi vậy, mang theo niềm vui sướng, bé thỏ kia cứ nhảy tưng tưng. Còn Thạch Hạo cùng Đại Ma Thần, anh ấy cùng lấy được một vài món đồ tốt. Sau khi trở ra, ba người vẫn thấy đám người kia vây quanh chiến y. Hỏi con thỏ kia một chút, Thạch Hạo mới biết chiến y này vô cùng mạnh. Bởi vậy, anh ấy cùng hai người bên cạnh liền nảy ra ý đồ tranh đoạt. Rất nhanh, ba người đã lập tức lao lên, thế nhưng đám người kia đã liền phát hiện ra kẻ địch phía sau. Chính vì thế, bọn họ quyết định hợp lực liên thủ. Đầu tiên là tên có hai cánh màu vàng, sau đó ở phía xa, truyền nhân tiên điện cũng lao tới. Cầm chiến kích trong tay, hắn ta liền phóng thẳng về phía trước cản Thạch Hạo lại. Tuy nhiên, ngay khi hai người phát sinh giao chiến, họ lại bị cản lại. Sau đó, như quy định cũ, hai người đã được đưa tới lôi đài ở bên ngoài. Nhìn tên truyền nhân tiên địa trước mắt, Thạch Hạo lạnh lùng. Còn tên kia, hắn ta cũng băng lãnh không kém. Không nói nhiều, cầm chiến kích trong tay, hắn ta đã liền lao về phía Thạch Hạo. Bởi vậy, cuộc chiến bùng nổ, hai người va chạm vô cùng quyết liệt, từng tiếng leng keng va chạm cũng không ngừng bạo phát. Đến khi cuộc chiến tới hồi gay cấn, truyền nhân tiên điện nhanh chóng hóa thành bản thể. Nhất thời, một con hung thú khổng lồ xuất hiện. Sau đó, cất lên tiếng gầm, nó cũng liền lao tới công kích Thạch Hạo hết sức quyết liệt. Trong không trung, công kích đánh ra làm nơi đây như vỡ vụn. Thế nhưng, Thạch Hạo rất nhanh đã phản kích. Trên tay anh ấy, một luồng ánh sáng vàng đánh ra, chỉ trong phút chốc đã phá tan bản thể của tên kia. Ánh tìm tan vỡ, thân thể khổng lồ kia cứ thế tan biến. Thạch Hạo lạnh lùng bước về phía trước. Đến đây thì hết tập 130. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.